Vợ là cơm hậm anh chê, bồ là phở tái anh mê tích mù. Cơm nhà bát ngọc dọn lên, phở ngoài đầu ngõ chỉ phiền cái thân. Cơm hầm mà lại no lâu, phở tai dù ngọt nhưng đau cái lòng. Cơm nhà anh bảo không ngon, nhưng khi giông gió vẫn còn chờ